Nhận cuộc điện thoại từ trong đêm, màn hình hiển thị chẳng nêu tên. Em vẫn nhận xem qua đôi ba con số quen thuộc. Bên kia đầu dây trái cất tiếng, em cũng lặng im vì phút biết giữa chúng ta đâu còn gì. Đây không phải lần đầu gọi cho em, anh thấy ngạc nhiên khi mất máy. Anh muốn xin lỗi lúc ấy anh không muốn tệ thế này. Bên đây đầu dây trái cất tiếng, em vẫn lặng im vì chẳng biết em phải quan tâm làm chi. Cuộc điện thoại trong đêm đã khiến em nhớ về cô ta, về chuyện mà khi đó một mình em phải trải qua. Hãy lâu nay làm xì lam cùng tôi nha mọi người. Đầu tiên cần có keo sữa siêu đặc nè. Tiếp đến cho nước lọc vào. Giờ ô tô chỉnh màu nên nhìn keo nó hơi vàng vàng. Giờ thì trộn cho keo và nước hòa tan vào nè he he. Mấy bà thêm chất làm đông rồi trộn lên thoai. À mà ai muốn mua xì lam siêu cute giá rẻ thì vô giỏ hàng nha. Quấy mỏi tay quá tôi nhào luôn cho nhanh. Giờ lam siêu đặc và dẻo luôn. Làm xong có thể chơi liền, nhưng nên để 2 đến 3 ngày cho xì lam bóng hơn. Đón xem phần 2 sau nhé.